Hello, xin chào các bạn. Video này mình sẽ cho các bạn một sự ngạc nhiên từ kênh channel của mình. Đó là mình xuất hiện và nói chung kính. Thực sự là mình rất là mắc cỡ và không có tự tin về đâu. Nhưng mà theo nhiều lời đề nghị, những người đã luôn đồng hành cùng mình, ủng hộ mình sẽ cố gắng giao lưu một cách tốt nhất. Nếu có gì sơ sót mà mọi người bỏ qua cho. Trước khi vào chủ đề chính của video này, mình xin nói sơ qua về cái nghề làm bếp của mình. Mình đã và đang làm việc trên 15 năm rồi. Ngày mới vào nghề, mình làm việc chủ yếu là vì đồng tiền, hoàn toàn không có đam mê, không biết trân trọng về cái nghề làm bếp của mình. Vì mình nghĩ là nghề này luôn bị coi nhẹ, bị xếp vào cái nhóm lao động chân tay, không có trình độ, không có bằng cấp. Nhưng trình độ và bằng cấp không nói lên bạn là ai, mà là thành công của bạn đang đi tới đâu. Mình chưa thành công nên mình không biết thành công là như thế nào. Nhưng trên lý thuyết mình được biết nếu thành công, trước tiên bạn phải có sự nỗ lực, biết trân trọng, biết học hỏi, biết sáng tạo. Có một điều là mình luôn cần phải học, đó là tự nói với bản thân rằng mình làm được. Nếu bạn thích nghề làm bếp thì đừng ngần ngại điều gì cả. Bởi theo nhiều người nghĩ rằng nghề làm bếp không có tương lai, không có một mức thu nhập cao. Nhưng đây thực sự là một nhìn nhận chưa đúng về nghề đầu bếp. Nếu bạn có tay nghề, bạn sẽ được các trường mời dạy. Còn bạn có vốn đầu tư, bạn có thể mở nhà hàng và mở thương hiệu riêng của mình. Nếu may mắn, bạn sẽ rất là nổi tiếng. Nếu bạn làm một món ăn nào đó, gia đình, bạn bè hay khách hàng được khen ngợi, thì cái niềm vui cuộc sống của bạn nhân lên gấp đôi. Nhưng bất cứ công việc nào cũng vậy. Nếu bạn suy nghĩ tích cực, bạn có đam mê và bạn biết trân trọng với công việc của mình, thì thành công của bạn chắc chắn sẽ chờ bạn. Rồi, ok, mình sẽ không nói nhiều nữa mà vào chủ đề chính nha. Mình sẽ táo bạo làm thêm một cái bánh cưới cho cái video này mà mình rất là ưng ý. Bây giờ các bạn hãy theo chân mình xem làm cái bánh cưới như thế nào nha. Đi thôi! Đây là bàn làm việc của mình. Mình muốn cho bạn thấy làm thế nào bạn có thể tạo những chiếc bánh 3 tầng với giá rất rẻ. Mình mua ở chợ Một Đồng. Mình sử dụng 3 cái tô nhựa, 3 cái dĩa nhựa và 3 cái đèn nhỏ để đặt mọi thứ lại với nhau. Chỉ vài đô la mình có rất nhiều đĩa, có kích thước khác nhau với giá đỡ cho những chiếc bánh khoảng 10 inch, 12 inch và 16 inch. Nhưng chỉ có những hạt pha lê mình phải mua ở trên Amazon vì ở ngoài mình kiếm không thấy. Một cuộn 99 feet với giá 17 đồng mà thôi. Và không thể thiếu đó là keo dán sắt và súng keo nóng. Và bây giờ mình sẽ dùng keo sắt dán tô và dĩa để tạo kích thước khác nhau. Mình đặt sắt lên trên để giữ nó ở vị trí thật chặt và cho thật khô. Mình đặt sang một bên và làm tiếp cho cái tô dĩa tiếp theo. Tiếp tục mình cắt dây pha lê, ngắn hay dài, tùy theo vào kích thước đo độ cao của các tô. Mình dùng keo nóng dán các hạt pha lê vào những sợi dây để thêm đẹp mắt. Và mình dán các dây pha lê đó sát với nhau để tạo thành đèn chùm.
Tiếp tục mình cắn fondant đắp lên miếng mousse để tạo thành bánh cưới giả. Rồi, bước cuối cùng mình sẽ gắn băng rôn xung quanh dưới bánh. Mình sẽ gắn hoa, sẽ ráp 3 chân đế đèn chùm pha lê và đèn sẽ được bật lên. Ten ten ten, vậy là mình đã hoàn thành một cái bánh cưới rất là cầu kỳ. Mình hy vọng một trong số bạn xem video của mình sẽ có một đám cưới thật tuyệt vời với những chiếc bánh cưới đẹp rực rỡ hơn bánh mẫu của mình nữa nhé.